Hello and welcome to another video by Johnny. Today is the last day of the lunar year and tomorrow is New Year for the Vietnamese people. And today, I'm very glad that my students still here with me. 4 students, and this is their writing, okay? And we are working on Cambridge 13 Test 2 Writing Task 1. Hôm nay là ngày 30 Tết, ngày mai mùng 1 Tết rồi và mình rất là vui khi thấy các bạn học sinh của mình rất là chăm chỉ. Đó, 4 bạn học sinh rất là chăm chỉ luôn. Có lời khen đó, xì. Đó, và đây là bài viết của các bạn sau các bạn đã coi 2 cái video mà hướng dẫn làm và sửa lỗi sai của những học trò lớp trước này của mình. Đây là bài tập, đây là bài viết của các bạn. Ok. Nào, và chúng ta đang làm cái gọi là cam 13, test 2, writing task 1. Okay, let's look at this one now. The chart below shows the percentage of households in owned and rented accommodation in England and Wales between 1918 and 2001. Cái biểu đồ bên dưới nó chỉ được cái tỷ lệ phần trăm của những hộ gia đình mà ở những cái nơi ăn chốn ở được sở hữu và được thuê ở nước Anh và xứ Wales giữa năm 1918 cho đến năm 2011. So all these times are in the past already. You have to use past tense, okay? Or past perfect. Tất cả mấy này đều quá khứ hết, cho nên mình phải dùng là quá khứ đơn hoặc là past perfect nếu mà mình muốn nói một cái khoảng thời gian trong quá khứ và nó kết thúc vào quá khứ rồi. Okay, so you have to summarize information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. Đương nhiên các bạn sẽ phải tóm tắt thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những ý chính và so sánh những cái chỗ nào mà có liên quan thôi. Now, household owning and renting accommodation in England and Wales 1918 to 2011. Những hộ gia đình sở hữu và thuê những cái nơi ăn chốn ở nước Anh và Wales vào 1918 cho đến 2011. So you can see here clearly, you can clearly see the trend, right? Nhìn vào các bạn thấy rõ ràng cái trend luôn. That more and more people are living in household in own accommodation, in own accommodations. And less people are renting. Nhìn vào cái tình thế như thế này các bạn thấy rõ ràng là càng ngày càng ít người đi thuê và ngày càng nhiều người sở hữu được nhà. Wow. Alright, let's look at Miss Diệu now. The percentage of property owners and the ones who have ones here can be used to refer to people who rent, right? Cái chữ one phải dùng để mà thay thế nhắc tới những người mà đi thuê nhà. Property owners is of course they are the one who own accommodations. Những cái người sở hữu tài sản đương nhiên là những người ở cái nhà mà sở hữu rồi. Okay. And ones who have to rent their accommodation in England. I think here you are using like a compound noun, and here you're using a phrase to compare. It's not really parallel structure, you know. Bây giờ em dùng một bên là một cái danh từ danh từ ghép và một bên là một cái cụm gì đó để diễn tả thì nó sẽ không có cấu trúc song song hai bên lắm. Mình nên hai bên nó đồng đều nhau. You need like the two, like you know, it need to be parallel somehow. Properties owners and renters, những người thuê nhà, and renters. Just use the word renters. And renters in England and Wales. Okay. Những tỷ lệ phần trăm đi, tại vì có 2 cái mà. So we have two different things. These are percentages, okay? Yeah, you got lag. Phúc, bên Phúc bị lag á. Em thấy đứng yên mà tiếng vẫn có. Alright, it's your side, okay? It's not mine.
Because I'm connected to Singapore now. And probably you don't use VPN at all. Bên em á, không phải bên thầy đâu. Đang xài VPN mà kết nối Singapore luôn mà. Well, so, the percentages thì mới đi với R được nha. If you get set percentages, then R here will be good. Are provided in the bar chart. Overall, it is obvious. Tại sao cái này viết hoa vậy? Why do you need to capitalize this? And why do you need to write abbreviation? Tại sao là viết tắt như thế này? Overall, it is obvious that the trends, hai cái xu hướng, there are two trends, right? The trends of two types of household. Were contrary. Rõ ràng rằng hai cái xu hướng của hai loại nhà này nó đã từng là đối nghịch nhau. They were contrary. Okay, very good. You use were here is correct. Dùng chữ were đây là chính xác đó. While the proportion of residents owning houses or apartments. Wait. Did you say there's no telling about house or apartment, okay? Người ta không có nói về cái chuyện sở hữu nhà hay căn hộ, nó chỉ là nơi ăn trốn ở thôi. Cho nên em hoàn toàn có thể dùng là houses or apartment cũng được. You can actually use houses or apartment to replace accommodation too. It's fine. Went up. Động từ to go up nó không trịnh trọng nha. Remember, go up, get, got, go. These things are informal, okay? Những từ không trịnh trọng nha. So you can say that showed an increase. Danh từ showed an increase. That's a noun. So this one you can use it as an adjective, biến nó thành tính từ nè. Showed a consistent increase. Showed a consistent increase. Chỉ ra trong khi cái tỷ lệ những người mà sở hữu nhà và căn hộ nó đưa ra được một cái sự gia tăng đều đặn. There was a reverse. Là có một sự ngược lại in the percentage of rental ones. Between, okay. Or you can say the reverse could be seen, or the reverse could be witnessed for rental ones. Yeah. Điều ngược lại có thể được chứng kiến cho mấy cái rental ones. First of all, during the time period of 93 years, both the lowest percentage of families. Không cần lặp lại mấy cái chữ này, figure and percentages, mình có thể ghép nó lại. You do not need to repeat these words, you can just combine them together like this. Both the lowest percentage. Okay, I got it, what you mean. Okay, I got it. Okay, thầy hiểu ý em rồi. Cái tỷ lệ mà thấp nhất của những gia đình ở những cái nơi mà được sở hữu và cái con số cao nhất của những người ở rent accommodations. Were recorded đều đã được ghi nhận ở cái năm 1918. At the year. Tại sao là the? Tại vì nó xác định. Mình xác định nó là năm đó năm nào rồi. We know exactly what year it is, so you have to use definite article. The. At the year 1918. Ok, đây là một cái nhìn mà đúng đắn. This is actually a good thing that you realize. Very good. This year 1918 is the lowest and the highest. Đúng nghĩa luôn, cái năm 1918 này là cái năm thấp nhất và cao nhất luôn á của hai cái này. Very good. Có óc quan sát tốt á. Good. Very observant. Okay, and remember that before respectively, comma, okay, nhớ đằng trước chữ respectively phải có dấu phẩy nha.
Okay, and then không có khoảng cách ở đây nha. There's no space in between here, okay? Yeah. Alright. Okay, this one is related to this part. So that's why you use a semicolon, okay? But be careful, otherwise, because sometimes it makes a sentence very long, you know, lengthy. Đôi khi là mình dùng dấu chấm phẩy semicolon để mà kết nối nếu mà cái ý nó có liên quan đến nhau. Nhưng mà phải cẩn thận là liệu cái câu nó có quá dài hay không. Yeah, câu này nó dài. I think this one is a bit too long, no? Look at this one. Yes. 58 words, 58 chữ, 58 từ á. That's really long. I think I would suggest maybe split this one into a new sentence. Thầy nghĩ là nên tách này ra thành câu riêng đi. And then just say the opposite is seen in a year is observed. Or Let's just seen, say, thầy. huh? Sorry? Or seen. Okay. Or observed. The opposite was observed in a year. Okay, you mentioned former. The former is basically for own places, and of course the latter it's for rented accommodation. Rented. Ở câu phía trước em đã nêu ra cái trước và cái sau thế nào rồi, thì câu sau mình có thể mượn nó và dùng cái chữ trước đó và cái sau đó. Secondly, okay, it's okay. lại biến này nè. It was. Wait a moment, trên kia nó có bị dính cái này không? Okay, it is obvious. You see it obvious now because the data present to you now is obvious. So you can use it is. Yeah. Cái thông tin nó bây giờ nó đang thực hiện, nó đang trình bày cho em ở trong hiện tại, cho nên là ở bây giờ hiện tại mình cảm thấy là nó rõ ràng nhìn thấy thì là it is. Nhưng mà trong đây thì tại sao là it was nè? Why do I use it was here? It was only the year of 1971. Hồi đó chỉ có là cái năm 71. Basically, only the year of 1971. Okay, from here, I would say maybe use past tense only from the overall part onwards, okay? Yeah. Từ cái phần Yes. overall trở về sau mình dùng cái past tense hết đi. It was only the year of 1991 where the number of households living in their property and rental ones equaled. Nếu nó bằng nhau thì đương nhiên 50% rồi. If they equal each other, they of course it's mean 50%. Equal out. But remember, a lot of those phrasal verbs are informal. Rất là nhiều những cái phrasal verb là cái động từ cộng giới từ đó nó sẽ không formal nha. So when you use for writing, it's not good. Yeah. So how can we do this? You can just say are similar, okay? Là giống nhau đi. Nơi mà khi mà I think this is when, okay? Khi mà mới đúng nha. When the number of households living in their own properties and rental ones. Những hộ gia đình thì phải sống trong những cái bất động sản của riêng họ. Of course, household have to live in their own properties. Okay. Yeah. And rental ones. And then, oh, this one is a verb similar. Đã là giống nhau đi. And if you want to make it clearer, you can say 50%. Nó là giống nhau thì nếu mà muốn làm cho nó rõ ràng hơn nữa thì mình có thể ghi là at 50% each. If you want to make it clear, say this. In terms of families in own accommodations,
Okay. In the following, I think it's better. Trong 16 năm tiếp theo, in the following 15 years. Mấy bạn nhớ là lúc trong học câu tường thuật không? Next trở thành là the following cái gì đó. Like, I'll see you next year. And when you report that, you become he said that he would see me the following year. Remember that one? When you study about reported speech. So, right now, I think in the past, you should use the following 15 years. Trong quá khứ mình nên dùng cái kiểu như vậy, nhớ không? Nó giống cái kiểu câu tường thuật á. Bị lùi thì cũng lùi mấy cái từ này luôn. Following một sự gia tăng từ từ. Following a gradual increase. Câu này dài quá nha, this is too long. Được theo sau bởi chứ không phải là nó tự động nó theo sau như nào. Được theo sau bởi một sự gia tăng. Được theo sau bởi mới đúng nha. Followed by a mấy cái ý nó đơn lẻ quá. I think these ideas are just, you know, we should split into the new sentence because these things are not really related, you know. Cái này là một cái ý mà nhỏ lẻ. This is like something small and you should not mention here, I think. Yes. So just say however. Cái ý này nó nhỏ xinh thôi, nó không có quá là liên quan. It started to fall down slightly to okay. On the other hand, similar pattern also happened. Hello con. Trời ơi, cậu bé này cắt móng nha con. Sao vậy? Trời ơi, móng nó sắc lắm luôn á. You are such a killer. This boy, my cat. Oh dear. Ai nói mèo hiền, không có hiền đâu. I don't think cats are very docile creatures. No. They destroy stuff. They destroy stuff. They destroy things. Don't give them too much credit. Yeah, a similar pattern. Cái ý này có vẻ giống như là chưa được triển khai ra thêm nếu như em dùng on the other hand như thế này. If you use on the other hand, it seems like you haven't expanded this idea further. It feels like that. I'm afraid that it's too long. Yeah, I know. Thực sự mà nói là hai cái này tại sao nó lại đối nghịch nhau như thế này? Tại vì người ta không ở thuê thì người ta phải mua nhà thôi, chứ không lẽ người ta ra ngoài đường người ta ở. Cho nên hai cái này cộng lại nó phải ra 100% và nó bù trừ nhau. Of course, renting and owning properties, these are two things that, you know, complementary to each other, mang tính bổ sung cho nhau, mang tính bù trừ cho nhau. So if they don't rent, they will own, or if they don't own houses, they will rent. So unless you want to stay on the street, you want to sleep on the street, yeah. So that's why a similar pattern in the opposite trend should happen to the other ones. I think it's better to explain why they happen in the opposite trend. Nên chắc có lẽ là nên giải thích một câu là on the other hand, due to being complementary to each other, do là nó bổ sung lẫn nhau,
due to being complementary to each other. Thì một cái phương cách giống như thế cũng diễn ra. If you say like this, the logic works very fine. Nếu mà mình viết như này thì cái biện luận á, nó sẽ nó sẽ hiệu quả hơn nhiều. Tại vì mình diễn giải ra rõ ràng tại sao nó lại có một cái similar pattern, một cái xu hướng giống như thế. Nhưng mà chiều ngược lại, đó là do tại vì hai cái này nó bổ sung lẫn nhau. Các bạn thấy cái logic nó sẽ ổn hơn không? Nếu mình ghi vậy không? Yes. Alright, see? It's better logic if you say like this. But I still feel like you shouldn't use on the other hand. Và vẫn cảm thấy em không nên sử dụng cái chữ on the other hand này. Maybe just like this. Okay, now overall, ủa cái phần mở bài của em đâu Phúc? Where is your opening, Phúc? Overall đó, không phải là mở bài. What? Say again? Phúc, say again. Where is your overall now? Ủa, nó có overall mà hả? What, really? I mean, where is your opening? Cái mở bài của em đâu? Cái bài nó cắt đoạn tùm lum thế này, ẩu quá đi. And your essay is always like this. During the first half of the period, the percentage of household in rented accommodations was higher than those only their own home. When an opposite trend was trong 30 năm cuối. Okay. Okay, good. Good. Look at the chart. Looking at the chart in more detail. More detail in attendance. Triple that of those in our accommodation. Okay, gấp 3 lần. Okay. This is a good comparison. Đây là một cái so sánh tốt nè. Bất chấp một cái giai đoạn mà ổn định. 39 and 53, right? Yeah, because they don't change at all over this period. Because that period is when World War I happened, remember? World War II happened, and then 6 years after that. Khúc này là ngay chiến tranh thế giới thứ hai luôn nè. Despite. Cái này không có nên có dấu phẩy này. There should not be a comma here. Giai đoạn cái con số này nó rơi một cách kịch tính đến 51% vào năm 1971 bất chấp một cái giai đoạn ổn định. Cái ý nó cứ liên tục vậy thôi. The idea that you just go like smoothly like that. You do not put a comma there. You should not have a comma there. By contrast, the proportion household operations. More than doubled, okay. You use this as a main verb, okay. Dùng cái này như động từ chính nè. Okay. Okay, good. Có một cái sự mà cái xu hướng mà tăng giảm rõ ràng. You show like a trend of increasing, decreasing. Good, very good. Rất tốt. And then from anyone to
Reach a peak rất tốt, đạt đến đỉnh nè. Okay, rất tốt, very good. The percentage of tenants, những người thuê nhà. I wouldn't say tenants, use a word, another word I think. Renters, I think is better. Because when you talk about tenants, of course, you have to talk about landlord as well. And when you talk about tenant and landlord, you talk about renting a place. But in this situation, it's about people who own properties or people who rent properties. I think the word renters is a better option to tenants. Cái từ này nó không đúng cái ngữ cảnh này cho lắm. Tại vì khi em nói về tenants, người thuê nhà, cái tenants như thế này á, nó liên quan đến cái chuyện mà chủ nhà, landlord và người thuê nhà và cái hợp đồng thuê nhà gì đó. But in this case, I think you should use the word renters. Or check this word out. Maybe. Người thuê. Saw a different pattern. Dấu chấm câu đầu. Where's the period? But actually, your writing surprised me. It actually sounds good. Thực sự là nghe khá ổn đấy, chỉ thiếu cái phần mở bài thôi. But there's no opening. Where is it? Come on, you have to be more careful, okay? Yeah. All right, good. But actually, it sounds good. Are you sure you wrote this yourself? Because if you wrote it yourself, you can get to band 615 or maybe even more, you know? So try to do the same when you have your exam, okay? But remember, your opening. Without a good opening, you won't get to band 6. You will not get to band 6 if you don't have an opening, okay? Không có cái mở bài là trừ xuống còn band 5 nha em. Do cấu trúc không có ổn, không tốt. Because of bad structure. You get to band 5, okay? Careful. Now the ratio of dwelling and dwellings. Hội đình. Dwellings mean household. Hội đình. Okay. Well, so it's demonstrated on given data. Okay. Nào linh vật ơi, lên đây nè. Nào linh vật lên đây con. Ngoan nè. Okay, this is the year of the cat. You should behave well, you know. Behave well, okay. Yêu nè. Do not run away. But you run away anyway. Okay, go down. Okay. Okay, the initial impression from the bar chart is that there was a rising trend in percent of household ownerships. The accommodations, a proportion of the accommodation for rent actually. The proportion of accommodation for rent decreased gradually during this period.
Giảm từ từ trong giai đoạn này. More than triple that. More than triple that of the only one. A trendy tendency, một xu hướng thời thượng. What? A trendy tendency. I think it's not a trendy tendency, it's just like a common tendency, I think. A common trend, I think. Xu hướng thông thường thấy được. A common. I think we often say common trend, we don't say common tendency or trendy tendency. It's weird, you know. Mình phải để ý cái từ nào hay đi kèm với nhau nha. You need to remember. You need to pay attention to what words that can often go together, okay? Which was a common trend, mà đã là một xu hướng thông dụng, thông thường. Năm 1918 là vừa kết thúc chiến tranh thế giới nhất á. Lúc đó ai cũng nghèo nghèo, vừa mới trải qua, vừa mới chuẩn bị bùng nổ cái vụ mà cúm Tây Ban Nha, mọi người nhớ không? Year 1918 was like when World War I ended, and then we have immediately the Spanish flu that killed almost 50 to 100 million people worldwide. 100, gần 50 đến 100 triệu người trên khắp thế giới chết vì cúm Tây Ban Nha sau chiến tranh thế giới thứ nhất. Đã có một cái cân bằng. Nhưng mà nếu em viết như thế này nó không show ra được một cái sự mà xu hướng tăng giảm nha Thuận. If you write like this, it doesn't show like a trend going up or down or what. Thirdly, upon observation, the ratio of people living on properties outstrip. What outstripped? BP outstripped. Outstripped. I don't know. But this one outstripped. Outstrip what? Nó outstrip cái gì đó chứ. I think you have to outsmart, outstrip, outweigh something, I think. Cảm thấy Thuận đang viết kém hơn bài này. It feels like your writing is getting worse in this essay, Thuận. Careful. In this year, last but not least.
Giảm một nửa hả? Decline nearly half. Decline nearly Ít half. hơn. Okay. I think throughout this century is not really accurate. I think it's during this period of study is better. Because why? 1918 2021 is actually 2 centuries different. Từ năm 1918 đến năm 2011 gì đó, nó là 2 thế kỷ khác nhau nha. Nếu mà em ghi là trong thế kỷ này, nó không có chính xác lắm. Em phải ghi là trong giai đoạn nghiên cứu này mới đúng. Throughout this period of study. This study period. Ok. Nhưng mà bài em thấy rõ ràng là nó không có show được một cái xu hướng rõ ràng cho lắm. Nó có sao sao á. It feels like something wrong Thuận. 158, 158. I think Thuận you should rewrite, I think. Tại vì cái cách em viết nó phải làm sao nó show được một cái xu hướng thì nó tốt hơn. Tại vì cái bài này rõ ràng là em thấy không? Nó chỉ ra bao nhiêu năm như thế này, xu hướng tăng giảm. Thì nếu mà mình chỉ nói một cái khúc nào đó nó là bao nhiêu của cái khúc nào thôi, thì nó sẽ làm giảm cái độ mà trôi chảy của đoạn văn xuống, người ta đọc người ta sẽ không hình dung ra được là cái xu hướng tăng giảm nó rõ ràng như thế nào. Because here you can see that you are provided a lot of years, right? And then you have to be able to write the trends increasing or decreasing like what. But what you did was like you pick a random time to talk about, but unfortunately it didn't show very well to the readers the trends of increasing and decreasing very much. So I think you should rewrite. I think you should rewrite one. Yes. Okay, last one. Let's see how well you do this one. 169. House owning. Are you sure it's house? It can be apartment, it can be anything else. Nó không chắc là house nha, nó có thể là căn hộ hoặc bất kỳ cái thứ nào khác. Nhưng mà ý là ở house ở đây là nói chung luôn đúng không? You use house as a whole, I see. Welsh people, right? Moment. Welsh, very good. You are using the adjective form of that. Em dùng cái dạng tính từ của chữ England và chữ Welsh. So the adjective form of Wales is Welsh. And adjective of England is English or British. Okay. Try to split this one, okay? Tách ra. Home ownership was more popular, huh? Ủa chắc không vậy? Are you sure that home ownership was more popular? Maybe. No, because if you look at this one, it was only popular at the first half of the period of study. But the other one is the opposite. You cannot say home ownership was more popular. You cannot say that. Cái đoạn đầu của cuộc nghiên cứu này thì home ownership nó mới là thông dụng hơn. Nhưng mà đoạn cuối nó ngược lại mà. Em không thể nào nói là cái home ownership nó nhìn chung cả cái này là nó popular hơn được. Không thể nào nói như vậy được. You cannot say that. Come on. Yeah. And people in this country prefer to own than renting. Và cái này cũng không thể nào mà nói ra được chính xác. Tại vì sao? Cái chuyện mà người ta thích là thuê hay là người ta thích sở hữu, nó không có phản ánh được thông qua cái chuyện mà họ đang ở nhà như thế nào. Tại vì họ đang ở nhà thế nào đó là do cái điều kiện tài chính của họ. Chứ cái chuyện họ thích cái nào hơn á, nó không thể nào phản ánh qua cái bảng thống kê này. Em hiểu không? Yeah. You understand it, right? If people prefer to stay or to rent or to own, it's because of what they want. But in this situation, it's about the money that they have, their financial situation, okay? So it is not related to what you said. So see, this is a logic problem again. Hai lỗi logic luôn.
It's wrong, okay? Two logic problems. Oh my god. Chưa gì vô bài nó 2 lỗi logic rồi. Okay. In comparison with, in comparison to, I think. Or with is fine. Who own houses. Lặp lại cái chữ này. You're repeating this word again. Let's just say own properties, okay? Những người mà sở hữu bất động sản, tài sản. I'm just taking a picture because people have been asking me, how's your Tết holiday? I'm like, nah. Okay, the percentage of household. Đó, có một cái xu hướng là nè, this is a trend, you can see, decrease gradually, nó giảm từ từ nè. It's a trend you're showing. What? Trong những năm tiếp theo, cái tỷ lệ của những cái người mà sở hữu tài sản nó giảm đều đặn. Are you sure? Wait, is it increase gradually or decrease gradually? Nhìn kỹ lại coi. Cái này nó gia tăng từ từ mới đúng. It is increase gradually, not decrease gradually. Mắc lé rồi. Không. It's increase gradually. But it was still by far higher than the others. Cái gì thế này? Em nói lộn rồi, em nói lộn ý rồi. Cái này nó phải là cái phần trăm của những cái người mà rent á, nó mới giảm đều đặn. You are making a mistake of renters. The percent of renters that actually increase gradually. Decrease gradually actually. Số người mà thuê người ta mới giảm từ từ. The number of renters actually decrease gradually. Nhưng mà nó vẫn là nhìn chung là cao hơn cái home ownership, which also went up. Went up. Home ownership rate, I think. Home ownership rate, which also went up. Accommodation was similar to 50%. This is only half of what you're talking about. Đây một nửa thôi. Okay, another half. Từ năm 1971, phần đông người Anh và người Wales sống ở trong những căn hộ mà được sở hữu. Let's see now. Yeah, true. Most of them. Very good. Most of them.
and the rate of home ownership was by far higher than that of. Mà higher là cao hơn bao nhiêu, mình nên nói rõ ràng ra là nó cao hơn, ví dụ như gấp đôi chẳng hạn, đến gấp 3 chẳng hạn. You should specify like higher, how much higher. You can see here is like 1.5 times higher. This is like 2 times higher, something like that. Này 1.5 lần cao hơn nè, cái này cỡ khoảng gấp đôi nè. Gì xong something like that, you know. So let's say was 1.5 to 2 times higher. Let's say 1.5 to 2 times higher. 1 và 1 nửa tức là 1/5 á, 1.5 á. 1.5 means 1.5, you know. To 2 times higher than that of household rent accommodations. From then onwards, từ cái chỗ đó trở về sau. Accommodation owners. Thì người chủ đi. Thì mình coi như người chủ căn hộ đi. I don't think you need to mention accommodation owners because owners mean they own things, right? So it means in this situation that they own houses. Trong cái tình huống này người ta sẽ hiểu rõ là mình đang nói về người sở hữu nhà rồi. Rapidly increase. Rapidly increase, then slightly fell to. Then hay là then slightly fell to just over. Mean what percentage household? Chỗ này mình không có nên lặp lại một đống này nữa, mình nên dùng chữ percentage of renters đi. Yêu con nè. Lovely cat, lovely kitty. The percentage of renters went down. Nah. The percentage of renters dropped. Rơi xuống thôi, không có went down, go up, go down. Nhớ nha. Try not to use go up, go down, but use dropped, increase, decrease, plunge. Ngụp lặn. Plunge or dropped and recovered relatively to nearly. Và hồi phục lại tương đối gần với 40%. And recovered relatively to, and recovered to nearly 40%. Alright, there's a lot of problems with logic and with the words you use. Cái bài này chắc chắn sẽ lặp đi lặp lại rất là nhiều cái chuyện mà thuê hay là mướn hay là sở hữu nha, cho nên là mình phải hiểu được cái chuyện là thay thế như thế nào, lúc nào nên thay thế, lúc nào nên bỏ bớt. Here in this essay you will repeat a lot of homeowners, renting, something like that. So you have to be aware when to replace them with synonyms, when to omit them, okay, from the situation. Okay, any question, class? Có hỏi gì không? You sure you don't have? Ngày mai vẫn học hả thầy? Say again? Ngày mai vẫn học hả thầy? Yes, of course, tomorrow we still study. What's the problem? Cam 13, test 2, writing test 2. Ngày mai vẫn học thôi. Test 2, writing test 2. What's the problem? You want to get better, you have to sacrifice something, remember? Muốn tốt hơn thì phải biết hy sinh một vài cái gì đó của bản thân. Yes. Ví dụ người ta nói là cái gì? Không thể làm nên campaign nếu không có pain. Không thể nào làm nên chiến dịch nếu không có chút đau đớn. Well, what's that? Oh, look at this one. Prefer to own rather than. Uh-oh. I knew it, something here.
Các bạn coi kỹ lại bài nha, cũng còn nhiều lỗi sai lắm đấy. Try to look at your essay and rewrite, okay? There's still a lot of problems. So, when's the deadline here? Of course, it's gonna be Saturday, 28, right? Yes. Oh, đã qua tháng của Bảo Bình rồi à. We're at the sign of Aquarius. Okay. And then after that we'll have Pisces. Mùa của sự chăm hoa đua nở, ong bướm vui đùa. Và sẽ là sinh nhật của Phúc. I know it. Okay, any question? No, teacher. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.